thêm một trái ớt nữa nha. Trời vợ khen là phải quá yêu chồng, nếu khen mà không khổ sở theo sầu thì ông mới trách con vợ nó ham khen. Ông nguyện lúc xưa kéo đưa ra tình bà quản thân ghen vì khóc thần sầu, đàn bà ngày nay tự nhiên làm học trò ghen chồng ngày xưa đâu rồi đi ghen giùm chồng. Bye.
làm được đi khóc thật sâu. Con là nợ, vợ là